Tất cả những hình ảnh bạn đang xem hiện tại đều không có thật. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu, đây đều là những hình ảnh do AI tạo ra. Tất cả được tạo bằng bản cập nhật mới nhất từ Black Forest Lab. Phiên bản Flash 1.1. Nếu bạn cho ai đó xem những thứ này, họ thậm chí sẽ không thể nói rằng chúng được tạo ra bởi AI. Nó chân thật và sống động. Flash 1.1 là công cụ tốt nhất hiện có để vẽ ra một bức tranh cuộc sống. Sử dụng AI như trong video này, tôi sẽ chỉ cho bạn chính xác cách bạn có thể sử dụng công cụ miễn phí tuyệt vời này. Tôi sẽ đưa bạn đến quy trình từng bước. Vì vậy bạn có thể tạo những hình ảnh tuyệt vời như thế này cho video của riêng mình. Chỉ cần xem hết video này bạn có thể tự tạo nội dung tuyệt đẹp mà không bị trùng lặp. Black Forest AI vừa công bố bản cập nhật mới nhất của mình, Flash 1.1 Turbo, và đây là những gì bạn cần biết về mô hình mới này. Bản 1.1 Turbo tạo ra hình ảnh nhanh hơn 6 lần so với phiên bản 1 Turbo trước đó. Ấn tượng đúng không? Và tất nhiên họ thích thể hiện. Vì vậy đây là một số kết của điểm chuẩn. So sánh nó với các mô hình tạo hình ảnh khác. Và bây giờ hãy để tôi chỉ cho bạn một vài cách sử dụng có thể sử dụng công cụ này. Có một vài nơi khác nhau mà bạn có thể sử dụng công cụ AI này. Cái đầu tiên được gọi là Data Integrator. Khi bạn đăng ký trên trang web của họ lần đầu tiên, họ sẽ cung cấp cho bạn khoản tín dụng trị giá $5 miễn phí để tạo hình ảnh. Lựa chọn thứ hai là Tâm Trí Sếp. Họ có mô hình Flash 1 và trên gói miễn phí của họ, bạn có thể nhận được 25 xu tín dụng mỗi ngày. Tiếp theo là Zaberban.com, nơi bạn có thể tạo tối đa 10 hình ảnh mỗi ngày. Tôi sẽ chia sẻ tất cả các liên kết dưới đây. Một cái khác là Tệp.ai, nhưng bạn sẽ cần phải trả tiền để sử dụng nó. Và cuối cùng, bạn có thể thử nó trên ảnh miễn phí. Nhưng để sử dụng công cụ AI của họ, bạn cần mua tư cách thành viên cao cấp của họ. Hôm nay tôi sẽ chỉ cho bạn cách sử dụng nó trên Data AI cùng nhau. Bởi vì nó rất dễ dàng. Và nó cung cấp cho bạn các khoản tín dụng miễn phí để tạo hình ảnh. Khi bạn mở cùng nhau Data AI và đăng ký bằng ID email của bạn, bạn sẽ thấy một giao diện như thế này. Bạn có thể thấy rằng nó có một giao diện rất đơn giản, chỉ với một vài cài đặt. Bạn có thể điều chỉnh số lượng hình ảnh để tạo từ đây. Mặc dù vì một số lý do nó không thể thay đổi vào lúc này. Tôi không chắc tại sao, nhưng sau đó bạn có thể thay đổi chiều cao, chiều rộng của chúng tại đây. Không có quá nhiều lựa chọn ở đây. Vì vậy hãy thử tạo mô tả đơn giản, như một người phụ nữ xinh đẹp đứng trên một con phố đông đúc và bước vào. Như bạn có thể thấy, quá trình này thực sự nhanh chóng và đây là hình ảnh. Bây giờ nó trông giống như một bức tranh điển hình do AI tạo ra. Nó quá bão hòa, nền khá mờ. Làn da siêu mịn và có một chút tỏa sáng. Kiểu nhìn bóng bẩy này phổ biến với hình ảnh AI. Đặc biệt là với Flash. Nó không phải là một kết của tôi, nhưng không ấn tượng bằng những hình ảnh chúng ta đã thấy trước đó trong video. Bây giờ nếu bạn muốn kết quả thực tế, đây là một loại mẹo nhỏ IMG, theo sau là dấu gạch dưới. Và sau đó nhập bất kỳ 4 số ngẫu nhiên như 1279. Và thêm dấu chấm CR2 vào cuối và đảm bảo rằng đó là CR2 không phải CR7. Huyền thoại Ronaldo của hàng triệu fan ngoài kia. CR2 thực sự là định dạng tệp cho hình ảnh máy ảnh Canon. Hãy xem những gì chúng ta nhận được từ đó. Được rồi, đây là hình ảnh đầu ra. Nếu chúng ta nhìn vào nó, bạn có thể thấy rằng nó trông cực kỳ thực tế. Nó trông giống như một bức ảnh cũ thật. Giống như một cái gì đó được chụp bằng điện thoại cũ. Rất chân thực và không quá bóng bẩy. Bây giờ chúng ta hãy thử thay đổi các chữ số, giả sử 1487. Và xem những gì chúng tôi nhận được, và đây là hình ảnh đầu ra một lần nữa. Đó là một hình ảnh chung thực tế khá đơn giản. Cảm giác như ai đó vừa chụp nó trên điện thoại của họ. Không có gì quá giả tạo, mang lại cho nó một cái nhìn tự nhiên. Bây giờ bạn cũng có thể thêm một số từ khóa để làm cho nó thú vị hơn. Giống như một con chó, hãy xem nó nghĩ ra điều gì. Trời ơi, chỉ cần nhìn vào kết quả này. Nó trông giống như một bức ảnh điển hình của một con chó do chủ nhân chụp. Bạn thậm chí có thể nói đây là AI được tạo ra không? Nó trông giống như một bức ảnh thông thường. Hãy thử một cái gì đó khác. Hãy thêm mô tả người phụ nữ và xem điều gì sẽ xảy ra. Và nhìn vào đầu ra này. Nó cực kỳ thực tế, tôi thực sự sẽ thấy. Nếu bạn thấy điều này trên Instagram hoặc bất kỳ nơi nào trên Internet, bạn sẽ không thể nói rằng điều này được tạo ra bởi AI. Thật quá vi diệu. Và điều tôi thực sự thích ở những hình ảnh này, chỉ cần nhìn vào kết cấu da. Nó trông rất tự nhiên, rất tự nhiên.
Bây giờ bạn cũng có thể thử một cái gì đó khác. Thay vì một quý cô, hãy thử chụp ảnh tự sướng. Và trời ơi, chỉ cần nhìn vào cái này, nó không trông thể tuyệt vời hơn. Nó có vẻ ngoài tự nhiên như ảnh cũ mà tôi vô cùng thích. Một điều nữa tôi thực sự thích về Flash AI, rằng nó xử lý tất cả các chi tiết thực sự tốt. Và nếu bạn phóng to máy ảnh, bạn có thể thấy rằng các ống kính máy ảnh được căn chỉnh hoàn hảo. Và thậm chí còn có một chiếc đèn pin nhỏ giống như trên iPhone. Tuy nhiên logo của táo bị thiếu trong cái này, nhưng nhìn chung nó vẫn là một hình ảnh tốt. Bạn cũng có thể thử một số định dạng khác. Thay vì CR2, bạn có thể nhập huyện MEC. Lần này chúng ta hãy thử câu lạc bộ nhanh chóng và xem nó mang lại cho chúng ta những gì. Và đây là đầu ra nhìn vào đó. Nó không giống như một hình ảnh thực hoàn toàn ngẫu nhiên. Đặc điểm khuôn mặt của kính. Mọi thứ trông có vẻ thể thao trong cái này. Nó thực sự cảm thấy như họ đang thưởng thức một bữa tối ngon miệng trong một câu lạc bộ. Nhưng thành thật mà nói, nó không giống một câu lạc bộ. Nó giống như một quán cà phê hoặc nhà hàng, nhưng chỉ cần nhìn vào hình ảnh. Chủ nghĩa hiện thực thật đáng kinh ngạc. Điều này thật điên rồ. Một điều nữa cần nhớ là những thủ thuật này chỉ làm việc với một hoặc hai vấn đề từ. Ví dụ như vậy, nếu tôi gõ một bà già, nó hoạt động vì nó chỉ có 2 hoặc 3 từ. Nhưng nếu bạn sử dụng một lời nhắc dài, nó cũng sẽ không hoạt động. Vì vậy hãy thử chiếc xe thú vị nhanh chóng và xem điều gì sẽ xảy ra. Được rồi, đây là hình ảnh đầu ra. Nhìn nó thực tế như thế nào. Có một vài điểm không hoàn hảo nhỏ ở đây và ở đó. Nhưng nhìn chung nếu chúng ta nhìn vào hình ảnh, nó rất thực tế và có một cái nhìn tự nhiên. Hãy xem điều gì sẽ xảy ra khi chúng ta cho nó một buổi dạ hội dài hơn, như một ông già ngồi trong ô tô. Đây là đầu ra. Bây giờ bạn có thể thấy nó chắc chắn trông giống như một hình ảnh điển hình do AI tạo ra. Tôi không nói đó là một hình ảnh xấu, nhưng mọi thứ trông hơi quá hoàn hảo trong cái này. Bạn có thể nhận thấy nền thực sự bị mờ. Giống như các hình ảnh Flash khác, làn da cũng có lớp đánh bóng sáng bóng. Vì vậy tóm lại, rõ ràng đây là hình ảnh do AI tạo ra. Bạn cũng có thể thử các định dạng khác như JPEG chẳng hạn. Bạn có thể nhập một cái gì đó như bữa tối hoặc JPEG, và đây là một hình ảnh rất ngẫu nhiên của một bữa tối. Bạn có thể thấy nó trông thật như thế nào. Bây giờ hãy thử selfie hoặc JPEG. Được rồi, đây là đầu ra. Và cái này trông rất thực tế. Cảm giác hạt và chất lượng thấp thực sự làm cho nó trông tự nhiên. Điều tôi thực sự thích là cách nó giữ những điểm không hoàn hảo trong hình ảnh, như bóng tối và ánh sáng không hoàn hảo, làm cho nó giống như một bức ảnh chụp bằng tay thật. Nó không giống như nó được chụp bằng máy ảnh chuyên nghiệp. Chỉ là một bức ảnh tự sướng ngẫu nhiên trên điện thoại. Tiếp theo hãy thử một cái gì đó như JPEG và đây là kết quả. Đỉnh của chóp, đây là một số hình ảnh tôi có thể tạo ra. Và như bạn có thể thấy, mọi thứ đều trông tuyệt vời. Nó rất tốt, nó gần như đáng sợ thành thật. Điều này rất thú vị, tôi có thể chơi với nó cả ngày. Nhưng vì lợi ích của video này, tôi sẽ dừng lại ở đây. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy chia sẻ nó và đăng ký nhận thông báo. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã xem và luôn ủng hộ chúng tôi.